Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ làm lại con D12 này. Đây, ở đây mình đã tháo ra cái mớ dây của nó rồi. Bởi vì con D12 này tỷ lệ 1/10 thôi, mà chúng ta bỏ cái này vô thì quá rườm rà, cho nên là mình quyết định không chơi led của nó nữa. Hôm nay thì mình sẽ đổi lịch tí. Ở đây thì mình có một cái con Acer. Con này thì của cái tay Dumbo này anh em ơi. Đây, Dumbo RC, cái bộ này của nó luôn. Cái bộ này thì được 10A mà mình nghĩ cũng khá là đủ chơi. Nó có thêm một cái kênh để chúng ta có thể điều khiển được thêm một cái đèn nữa, cho nên là mình sử dụng con này. Đấy. Đây, tay Dumbo nha. Rồi, và đây là cái kit của con D12. Cái này thì mình đã tháo rồi để tiết kiệm thời gian cho anh em xem á. Từ khúc đó mình nghĩ là nó cũng không cần thiết. Đây là cái EC cũ, EC cái này thì được đến 30A lận. Rig thì mình sử dụng con rig của Dumbo luôn nha, nguyên một bộ của nó luôn. Và đây là một số cái dụng cụ này, linh kiện mình đã tháo ra. Anh em không biết là sao chứ cái con servo này của mình nó có cái tình trạng là lắc anh em ạ. Là nó bị mắc cái vị trí trong này hay sao, hay là cái biến chợ nó bị vấn đề gì á mình cũng không biết, nhưng mà nó khi mà lắc ghê lắm. Để có thể drift được tốt á thì chúng ta cần phải có thêm một con trợ lái, người ta gọi là Gigo ấy. Có con này thì drift mới được nha, còn không có con này drift khó cực kỳ, nó drift tào lao không à. Lần trước thì mình cũng drift trên sân đất à. Ôi trời ơi, nhớ lại mà nhục ghê anh em ạ. Không sao, hôm nay thì mình sẽ làm cho nó theo chuẩn bài luôn nha. Rồi. Ok, như vậy là mình đã thay xong và gắn luôn cái con Gigo này lên trên này rồi. Và khi mà anh em gắn lên thì các bạn sẽ được như thế này. Đó. Có Gigo này thì các bạn sẽ chơi rất là dễ. Rồi, bây giờ thì mình sẽ lắp lại nha, động cơ này ha. Lắp lại động cơ, vỏ,
phụ kiện lên cho nó hết tất cả mọi thứ nha. Rồi như vậy là mình đã lắp xong cái con xe này lại rồi. Bây giờ thì mình sẽ test thử nha. Bây giờ test nhanh thôi. Anh em muốn chơi drift với con này thì dễ lắm. Chúng ta sẽ quấn băng keo vô bánh xe của nó là có thể chơi rồi. Ở đây thì sử dụng băng keo đen nha. Bây giờ thì mình sẽ test nhanh nha. Nên là mình quấn băng keo đen trước. Rồi như vậy là xong rồi đấy. Nếu anh em nào không có điều kiện thì có thể chơi kiểu này. Rồi bây giờ mình sẽ đi test thử cho anh em xem con này chạy như thế nào nha. Ok, let's go. Dán băng keo và bánh xe chơi thì cũng tạm được đấy, nhưng mà chưa phê lắm, nên bây giờ thì mình sẽ đi tìm một cái bánh xe drift chuẩn bài luôn cho con này, xem gắn vào như thế nào. Trước tiên là mình sẽ xem nó có bán hay không nhé. Như bạn thấy là cái bánh đó nó cũng khá là mắc. Nếu mà bánh đẹp đẹp một tí thì nó khoảng 400 mấy 500. Thôi bây giờ chúng ta sẽ lựa chọn thêm một cái phương án nó dễ dàng hơn, đó là mình sẽ đi in 3D. Rồi sau mấy tiếng đồng hồ thì mình cũng đã in xong 4 bánh xe này. Đây, bánh xe in 3D rất là chắc chắn luôn. Cái này thì mình sẽ cho các bạn một cái file STL để các bạn đi in. Sử dụng dịch vụ in 3D ở ngoài để in cái này. Còn nếu anh em nào mà không thích sử dụng dịch vụ in ở ngoài thì có thể vào IT Store của mình. Hiện tại thì mình cũng có đang in cái này để cung cấp cho anh em nha. Và tặng luôn anh em thêm một cái khớp nữa, cái khớp chuyển nha. Cái khớp chuyển 40 khớp chuyển cho bánh to hơn nha. Cái này thì mình sẽ cho các bạn link ở phía dưới, nếu anh em nào không thích lấy bên mình á thì có thể lấy file về và nhờ dịch vụ in 3D họ in giùm. Còn nếu anh em nào mà phiền quá thì có thể là lấy luôn bên mình nha. Đấy, đây 4 bánh. Rồi bây giờ mình sẽ lắp vào cái bánh này cho nó xem như thế nào nha. Chạy chắc phê lắm đây. Rồi, như vậy là mình đã lắp xong 4 cái bánh lên rồi. Nhìn cũng khá là ngứa con mắt lên rồi. Bây giờ đây mới là chính thức đi là test thử cho anh em xem con xe này chạy như thế nào này.